À, mình chào cả nhà ha. Bữa nay rảnh gọi một tí tính hát chai cho cả nhà nghe bài vọng cổ bông bồn bồn rụng trắng. Chúc cho mấy anh chị các bạn có một buổi tối thật là vui vẻ ha. Hôm trước có người em yêu cầu khi nào hát thì nhớ kêu tên của em nó vô nghe nha. Hai bài hát này thì chị xin không biết ở ngoài em Nghệ An có nghe giọng cổ không thì không biết, nhưng mà chỉ thì chỉ biết hát giọng cổ thôi. Bài hát này cũng xin gửi tặng cho em tiếng sáo ha. Em tiếng sáo thì cái tên thì tiếng sáo đó, nhưng mà thật sự thì em thổi sáo thì hay thiệt. Bài hát này cũng gửi tặng cho em ha, chúc em cũng luôn vui trong cuộc sống nha. Anh nói tiếng thương tôi từ những ngày đầu nhâm ngu, tưởng anh nói đùa cứ vậy rồi thôi. Nào ngờ hơn 30 năm tôi gặm anh tại đầm dơi, anh vẫn nói tiếng thương tôi trong sự ngỡ ngàng của đồng đội. Vẫn dáng vẻ thư sinh, vẫn nói cười phong độ, cầm ly rượu trên tay tôi thấy mắng vì đắng ở trong ly hay giọt đắng của cuộc đời. Hơn 30 năm bồng bềnh xuôi ngược, ao lính đã bạc màu mà anh chưa phúng dừng chân. Thương tích đầy mình anh chẳng sợ mãi mãi, anh vui vì đã hưởng trọn niềm vui cùng đất nước. Rồi cũng như bao người anh cưới vợ sanh con, tưởng đã vuông tròn một mái nhà yên ấm. Rủ nhau đi tước bồng bồng nuôi con ăn hồng chồng đi thi. Anh nói tiếng thương tôi khi tôi vừa tròn 18, rồi anh vội vã ra đi theo tiếng gọi quê nhà. Khói lửa đang bơm ngày đêm bao phủ xứ đầm, tưởng anh đi xa rồi anh mau quay trở lại để em bán bồn bồn bỏ ống đợi chờ anh. Vậy đâu mà ngày lại qua ngày anh vẫn cứ bận tâm, tiền bạc mỗi ngày em bỏ đầy ống đợi. Má nói nó con nhà giàu chắc gì nó thương thiệt, gia cảnh mình nghèo con nên biết phận gối rơm. Bài hát cũng hơi thấm hàng.